nuôi nhiều nhất. Hình ảnh con gà trống gắn liền với các hoạt động của con người. Đây là con vật thường được thờ cúng vào các dịp lễ. Thời xa xưa, tiếng gáy của gà trống cũng là một phương pháp giúp người dân xác định các canh giờ trong ngày. Con cừu. Trong các loài vật, cừu là một trong những loài gia súc được con người thuần hóa sớm nhất về lông, thịt, sữa, mỡ và da. Cừu là con vật được nuôi nhiều trên thế giới với tính cách hiền lành. Hình tượng con cừu trong các nền văn hóa là một con vật ngoan ngoãn, có phần ngu ngốc vừa có sự cầu tiến và thiếu phụ thuộc vào người khác. Con chó. Chó là loài vật nổi tiếng với sự trung thành, nhanh nhẹn. Chúng như một thành viên trong gia đình. Chó thường canh giữ nhà cửa, sẽ sủa to trước những người lạ. Thính giác và khứu giác của chó rất tốt, nên chó cũng được huấn luyện để phục vụ cảnh sát tìm kiếm. Con mèo là con vật sống tình cảm. Chúng rất biết cách thể hiện các hành động yêu thương với chủ. Mèo hiện giờ là loài thú cưng được nuôi nhiều nhất trên thế giới. Không giống như chó là loài vật náo nhiệt, tính cách của mèo rất nhẹ nhàng. Chúng dành 2/3 thời gian trong ngày để ngủ. Con bò. Các đàn bò được chăn thả trên các cánh đồng xuất hiện phổ biến khắp nơi trên thế giới. Bò là loài ăn cỏ, bản tính hiền lành, dễ nuôi do ít bị bệnh. Thịt bò và sữa bò đóng vai trò quan trọng trong các thực phẩm cung cấp protein của con người. Con lợn. Lợn cũng là loài vật được nuôi nhằm mục đích chuyên lấy thịt. Lợn là loài vật ồn ào với những tiếng kêu có âm lượng lớn. Hình ảnh con lợn gắn liền với loài động vật ham ăn, và mập.
Con ngựa. Trong các loài động vật nông trại, ngựa là con vật chuyên dùng để cưỡi, lấy sức kéo. Vai trò của ngựa đặc biệt quan trọng từ thời xa xưa. Khi con người chưa có phương tiện di chuyển, ngựa cũng là loài vật nổi tiếng với sự trung thành.